Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo, sau khi đi tới tổ địa Côn Bằng tìm Thiên Hoang đại kích bất thành, Thạch Hạo dưới sự truy đuổi của ba thần, rất nhanh anh ấy đã rời đi tới Tây Lăng giới, sau đó dụ ba thần vào một cái tế đàn. Lúc này đây, sau khi đến nơi, Thạch Hạo nhờ có thế giới hộp báu và vạn linh đồ bảo vệ, bởi vậy anh ấy đã không gặp phải nguy hiểm. Còn ba tiên thần kia, bọn họ sau khi đi vào bên trong tế đàn đã ngay lập tức bị hai khối cốt tới từ hung thú truy đuổi. Thế nhưng, cho dù là thần, bước vào tế đàn muốn chạy thoát cũng không được. Tới cuối cùng, sau khi bị đánh tơi tả, bọn chúng liền bị hút cạn sinh lực. Và ngay khi Thạch Hạo đi ra, thấy cảnh tượng này, anh ấy liền dùng hỏa diễm và thiêu đốt linh hồn của ba tiên thần kia, và cứ thế, bọn hắn liền bỏ mạng. Và cũng trong lúc Thạch Hạo rời đi, ở Hoàng đô Thạch Quốc, sau khi Tiểu Hồng và Mao Cầu tới cứu viện, hai người họ bất ngờ gặp phải tên thần mạnh thứ hai trong 7 thần tới từ Ngưng Kim Môn, bởi vậy một cuộc chiến đã liền nổ ra. Trong trận chiến đó, phải rất cố gắng, nhờ vào hai món cổ khí của Thạch Thôn, Tiểu Hồng và Mao Cổng mới chiến thắng được tên thần xếp thứ hai trong 7 thần. Tuy nhiên, sau trận chiến này, cả hai người Tiểu Hồng và Mao Cổng cũng bị thương rất nặng, bởi vậy họ cũng không thể chiến đấu được nữa. Sau khi trở về Thạch Thôn và biết được tin tức này, Thạch Hạo rất vui mừng. Hiện tại chỉ còn 3 tên thần nữa mà thôi. Và trước khi đi tìm ba thần, Thạch Hạo liền lấy ra khối Hoàng Văn Thạch khi trước được tặng hòa vào chiến y bất diệt kim thân giúp nó tiến hóa. Cuối cùng, khi chiến đi trở nên mạnh hơn, Thạch Hạo đã ngay lập tức lên đường trở lại phế tích Bổ Thiên Các để tìm một tên thần ở đó. Và rất nhanh, sau khi đi tới, Thạch Hạo đã tìm được tên thần này, hắn ta chính là Ngân Dực, người của Thiên Quốc. Theo đánh giá của Thạch Hạo, tên này không những mạnh mà còn rất thông minh, bởi vậy Thạch Hạo liền có ý định chạy trốn. Thế nhưng, tên kia lại ra tay hủy đi tất cả sinh linh tại Bổ Thiên Các, bởi vậy Thạch Hạo đã quyết định liều mạng với hắn ta. Và rất nhanh, kiếm gãy chân tay đã liền xuất hiện. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc đó, từ bên kiếm, hư ảnh quỷ gia đột nhiên xuất hiện. Và rất nhanh, cuộc chiến giữa quỷ gia và Ngân Dực liền nổ ra. Lúc này đây, dù chỉ là một tia thần thức lưu lại, quỷ gia đã liền khiến cho tên kia thất bại. Tuy vậy, tên kia không muốn bỏ mạng tại đây, bởi vậy hắn ta liền huyết tế kêu gọi ma thần hàng lâm. Thế nhưng, cho dù là ma thần, quỷ gia cũng phá nát. Không những thế, ông ta còn lập tức lấy mạng Ngân Dực, khiến hắn ta bỏ mạng trong sự đau đớn. Tuy nhiên, sau trận chiến đó, quỷ gia cũng phải rời đi và không trở lại. Lúc này, Thạch Hạo thật sự rất buồn. Thế nhưng ở phương xa, sau trận chiến này, ngay lập tức đã lại xuất hiện thêm một tên thần nữa. Hắn ta chính là Dương Quỷ, người của Ma Quỷ Viên. Lần này, Thạch Hạo đã không còn sự trợ giúp nào nữa. Bởi vậy, ngay lập tức, vừa khi bắt đầu trận đấu, anh ấy đã liều mình thiêu đốt toàn bộ sức mạnh. Và rất nhanh, tên thần kia đã liền bị Thạch Hạo đánh cho trọng thương. Cũng bởi chuyện này, tên kia cũng đã nổi giận. Ngay lập tức, hắn ta liền dùng ra toàn lực để chiến với Thạch Hạo. Bởi vậy, một cuộc chiến kinh thiên động địa vang vọng trời cao diễn ra. Và rốt cuộc tới cuối cùng, sau một hồi chiến đấu, đến khi cạn kiệt sức lực, Thạch Hạo lại đột nhiên dùng ra luân hồi bảo thuật. Cũng bởi thế, tên kia liền già đi, dẫn đến sức mạnh suy yếu. Và chỉ chờ có thế, ngay lập tức, trên cách chân tay Thạch Hạo đã liền xuyên qua cơ thể hắn. Lúc này, tên thần kia không cam lòng, bởi vậy hắn ta liền tự bạo và thiêu đốt thân hồn của mình để lấy mạng Thạch Hạo. Hiểu được chuyện này, bởi vậy, ngay lập tức, Thạch Hạo đã liền bỏ chạy. Rất may, khi thân thể tên kia phát nổ, Thạch Hạo đã may mắn chạy thoát. Sau đó, nghỉ ngơi tinh dưỡng một đoạn thời gian, cuối cùng sau khi hồi phục, Thạch Hạo liền trở về Thạch Thôn vài ngày. Và cũng trong lúc đi tới nơi cũ Thạch Thôn, Thạch Hạo lại vô tình phát hiện ra một nơi bí mật. Ở nơi đó, lưu lại một ít thần liệu mà Liễu Thần hấp thu để lại. Bởi vậy rất nhanh, Thạch Hạo cũng liền lấy đi. Cuối cùng, trở về Thạch Thôn làm một vài chuyện cần làm, Thạch Hạo cũng liền trở về Thạch Quốc. Và rất nhanh, sau khi trở về Hoàng Cung, anh ấy liền đối mặt với tên thần mạnh nhất, đó chính là Hoàng Vũ, tên thần tới từ Tiên Điện. Thế nhưng, sau khi gặp nhau, hai người lại chưa quyết chiến, bọn họ lại cùng nhau trao đổi về một số việc. Cuối cùng, Hoàng Vũ đột nhiên đưa ra 3 điều kiện với Thạch Hạo. Nếu như đáp ứng được, ông ta sẽ không gây khó cho Thạch Quốc nữa, mọi người sẽ cùng nhau chung sống yên bình. Tuy nhiên, sau khi nghe xong, Thạch Hạo lại quyết không đồng ý với hắn ta, bởi vậy hắn ta liền ra tay sát hại bá tính của Thạch Quốc. Trên cái chuyện này, Thạch Hạo sôi máu. Ngay lập tức, một trận chiến kinh người với tên kia đã liền diễn ra. Và liệu rằng trận chiến dài hơi này ai sẽ là người chiến thắng? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha!